Josh, chào, chào bạn. Chào anh, Chào anh. hay Ờ, không? khỏe, khỏe, khỏe. Còn bạn với. Tôi bình thường. Ờ, vậy, hôm nay anh không ăn, vì bạn là bạn của mình, vì thế bạn thôi. Um, vậy, hôm nay bạn đã làm gì? Hôm nay không làm gì cả. Hôm nay tôi không phải đi làm, thì được nghỉ, học tiếng Việt và xem hockey. Ờ, Cũng hockey. có một hockey game Stanley Cup. He knew bạn rất thích rất thích hockey. Đúng rồi. Vậy, bạn bạn sống ở đâu, bạn từ bây Ờ, giờ? Gần Vancouver ở Vancouver. Canada. Thế à. Bạn bạn là người Canada phải không? Đúng rồi. Ờ, Sinh ra gần Toronto và đi đến Vancouver 5 năm trước. 5 năm trước. Ở đó có nhiều người Việt Nam để thực hành để tập tiếng Việt không? Có. Bạn gái của tôi là người Việt. Thì tôi có thể nói chuyện với gia đình của anh ấy. Và cũng có nhiều bạn người Việt. Ờ, mặc Còn anh, dù tốt lắm. tôi thấy bằng YouTube anh có những người Việt để tập nói tiếng Việt. Đúng đúng đúng, nhiều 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 ở đây, người Việt Nam, người Trung Quốc, Ờ, vân vân. Vì thế vâng. Đặc biệt khi anh đi đến một chợ hay một tiệm ăn thì tiệm có những người Việt, như người Trung Quốc. vâng vâng, có ở đây có một số tiệm ăn Việt Nam. Ừ. Ờ, hơn nữa mình rất thích đi đến đó để nói chuyện với họ. Ừ. Mình cũng nghĩ là rất rất vui, rất rất vui để nói chuyện với họ, vì Ừ. họ nói được uh, gì không chỉ họ không chỉ nói được tiếng Việt mà còn nói được tiếng Tao, tiếng tiếng Mandarin, Cantonese, vân vân. Ừ. Ờ, Ở đó có những người đi miền Nam và miền Bắc. Miền Bắc, giọng Bắc không có nhiều. ờ, Phần lớn người miền Nam. Miền Nam Ờ, tôi rất không thích dùng Nam. Ồ, Rất khó. Rất mình khó. rất khó. Mình không thể nói, mình không không thích giọng Nam, nhưng gì first không biết. Đầu tiên. Đầu tiên. Đầu tiên. Đầu tiên, mình biết đầu tiên, nhưng đầu tiên mình let's see, đầu tiên mình phải học giọng Bắc. Ừ. Và sau đó có lẽ mình bắt đầu học giọng Nam. Thì quên sạch teach yourself và Asamil sử dụng dòng back Giọng Bắc, vâng không, vâng thì vâng, có chính thể xác. hiểu dòng back dễ hơn. Nhưng cho giọng Nam vẫn có một sát, một sát Ừ. beginners.
Phai Boon Publishing. Phai Boon, vâng, đúng. Tôi cũng có. Đúng. À. Thì hôm nay trước khi chúng ta gặp anh đi đến một chỗ hay một tiệm ăn đi level up video không? Vâng. Nhưng hôm nay mình không tập tiếng Việt. Hôm nay mình tập tiếng Somali, tiếng Pháp, tiếng Italian, tiếng Italy, or tiếng Thái, tiếng Cambodia. Nhưng tiếng Việt không có kế hoạch, không có kế hoạch, không có cơ hội. Cơ hội. Unity. Cơ hội. Okay. Bạn mình muốn hỏi bạn gì về tiếng Tàu, vì bạn nói được tiếng Việt, vì bạn đã học tiếng Việt rồi. Thế thì bạn muốn bắt đầu học tiếng Tàu không? Thì con Đúng. Tôi muốn học tiếng Tàu, nhưng đầu tiên mình phải cải tiến nhiều hơn bằng tiếng Việt. Nhưng một ngày nào đó tôi kế hoạch bắt đầu học tiếng Tàu. Tôi có nhiều quyển sách rồi, có FLR, có Glossica, có Asimil. nhiều sách giảng rất useful. Mình không biết nói thế nào useful. Thì tôi sẵn sàng rồi, có nhiều sách, nên phải tìm thời gian để học tiếng Tàu. Có nhiều người Tàu ở đó không? Có, đặc biệt vì tôi học Wushu, võ thuật của Trung Quốc, thì tôi biết những người Trung Quốc. Bạn là vâng, đúng. Bạn là gì giáo viên phải không? Giáo viên Wushu. Giáo viên. Tôi dạy trẻ con Wushu. Trẻ con. The senior, like small kids. Okay. Gì vẫn có gì bạn nghĩ là họ tiếng Việt khó không? Khó vì phát âm của tiếng Việt rất khác nhau tiếng Anh, nhưng đọc hay viết bằng tiếng Việt không khó. Chỉ là nói và nhé, thì thỉnh thoảng tôi không hiểu rõ. Mình cũng. Còn anh, vì anh biết nhiều ngôn ngữ rồi, thì tiếng Việt như thế nào? Mình cũng như bạn, mình cũng nghĩ như vậy. Nói bằng ngôn ngữ là khó hơn Việt bằng ngôn ngữ khác. Thì Đặc biệt là tiếng Tàu.
No, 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 không. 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 Tôi muốn hỏi Không. anh tiếng Việt hay tiếng Tàu khó hơn. No, uh, viết bằng tiếng tao À, hơn. Yeah. khó hơn tiếng Việt Uh, uh, vì tiếng Tàu có characters. vì có character có chữ nôm có được chữ nôm vì thế viết bằng tiếng tao Ừ. khó hơn tiếng tiếng Việt. Nhưng nói tiếng Việt khó hơn tiếng Tàu hay tiếng Tàu khó hơn. À, bây giờ không có characters bằng tiếng Việt có characters. Um, tiếng tao khó hơn nhưng Ừ. nói bằng tiếng Việt khó hơn tiếng Ờ. tao mình nghĩ Hiểu. hiểu. À, Alright, thôi. Thì chúng tôi sẽ gặp vào thứ ba phải không? thứ ba hả? À, Na hải. Xin lỗi, không hải. Vâng. đúng. Hải tiếng Cantonese. Hải. Đúng rồi. Hỏi gì? Còn bây giờ bạn có hỏi có hỏi không? Hỏi Câu hỏi bạn muốn hỏi gì không? à, Hỏi means gì? um, um, tụi tôi là những gì quan trọng nhiều tiếng Việt rất khó hay không so với ngôn ngữ khác vì anh biết nhiều ngôn ngữ khác rồi. Ừm, Thì, tiếng Việt là ngôn ngữ khác đầu tiên của tôi thì tôi không biết con gái ở đây vì alright. Mình không muốn hỏi gì vì thế that's it. Alright. Cảm ơn. Không có gì. Chào anh.